giờ ra ngay nữa, mai có đông nước. Vâng ạ. Con có Dùng cứ đến chơi con bác lại quà cho bác. dạ. Thế hôm nào lần nào đến cũng quà tiền á. Dạ. Con có gì ngoài tiền không? Thế nhưng mà mình vẫn cứ phải tiết kiệm rồi. Dạ. Con Uống nước đi con. Dạ vâng ạ, con xin. Con quý mến bác thì con đến con... Mấy hôm ở trong tù nào. Dạ nóng thôi. Ăn uống rất vầy nhẵn luôn ý. Kham khổ. Ở trong tù khổ lắm, bác không bác ở mấy ngày bác cứ phát ốm cả ra rồi. Còn đây này, gầy chút đi mấy cân, đen nhẻm đi. Không ngủ được, mắt thì quầng thâm. Thế thôi thế là may rồi, được ra thế là may rồi con ạ. Vâng. May mắn lắm. Thế là Uống nước ạ? Uống nước đi con. Dạ. Thế con làm nào mà lại được ra? Dạ con quan hệ của con rộng rãi, các cấp chức quyền cao con đều quen hết, thế nên là mọi người mọi người cũng bảo lãnh con ra. Vâng, với lại sự việc chưa gì nghiêm trọng nên là con được ra sớm à. Vâng. Từ đấy nó là cái bài học để rút kinh nghiệm con ạ. Cái lần sau không có dính vào pháp luật làm gì, dính vào pháp luật là khổ lắm đấy con ạ. Vâng. Lần sau thứ nhất là thôi mình chưa không bao giờ dính vào những cái. Vâng. Đây là lần này con lần đầu mà lại chưa có chuyện gì xảy ra nên là công an người ta mới khoan hồng cho thế đấy. Nếu mà con mà tội nặng là người ta cho con đi ngồi tù vài năm luôn. Lúc đấy thì con mới biết là khổ thế nào. Con ở trong đấy không được. Con ở trong đấy không được, khổ lắm. Mà là khổ lắm phải không? Dạ. Hay là cái câu chuyện đấy bác ạ, thực ra không liên quan gì đến con. Hôm đấy là con chỉ bảo cái thằng đệ đấy là có nghĩa là dọa Hoa thôi, nhưng không ngờ nó hiểu sai ý đồ của con, thế nên nó làm cái chuyện dối lên như thế. Thế nên là con không ảnh hưởng gì, không liên quan gì đến vấn đề con, thế nên con được ra sớm. Vâng. Thế chắc cái thằng đệ kia là nó lại hiểu lầm. Vâng ạ. Chứ con có làm, con không muốn dây vào pháp luật. Vâng, bởi vì con học cao nên là con hiểu rõ về pháp luật như thế nào. Thế cái anh kỹ sư được ra chưa không? Dạ, được ra rồi ạ. À cũng Vâng ạ, ra cùng ngày với con luôn. Vâng. Thế phấn khởi khổ Dạ. anh kỹ sư đấy. Vâng. Làm công việc ở ngoài bao nhiêu công nhân làm mà cuối cùng phải vào đấy ngồi mấy ngày mà ở nhà này, anh em không biết làm như thế nào. Bỏ hết công việc. Dạ. Đến độ thi công làm đang gấp rút thế là coi là ngưng hết. Vâng. Khổ. Bác dạo này khỏe không hả bác? Bác dạo này khỏe rồi. Vâng, thế anh Tuấn có hay về không ạ? Anh Tuấn thì cũng thỉnh thoảng về, nhưng mà hôm nay thì hôm qua đâu lên chỗ Hoa xong lại bị ngã đau chân thế nào ấy, ở trên đấy không thấy về. Ồ, thế anh ấy bị làm sao mà bị ngã ạ? Không biết là đi được thế nào mà trượt chân ngã. Ôi thế cho để con rảnh con phải lên thăm anh ấy. Bị nặng. Đấy bảo là cũng không đau lắm. Thế là anh tính điện qua. Hoa thì lúc này đang tiến triển đẹp rồi. Bác chuyện tình cảm mà nó là cái duyên cái số. Đấy bây giờ thì Tuấn nó đến với con thì nọ bác cũng đi xem thầy rồi ấy. Thì thầy bảo là hai cái tuổi của con là không hợp nhau. Đấy. bác là anh mê tín dị đoan rồi. Con bị anh Tuấn quá hợp gì ạ? Thế nhưng mà đấy hôm nọ bác đi xem thì thầy lại bảo thế. Thế thì về để xem tuổi của Tuấn với Hoa thì hai cái tuổi đấy lại hợp nhau hơn. Thế cái tuổi của con với của Tuấn thì lại không hợp nhau. Thôi cái chuyện tình cảm thì thôi nó là cái duyên cái số thôi, con phải chấp nhận làm nào. Bác bây giờ bác lại không đồng ý con. Thôi cứ vui vẻ lên, thì không có Tuấn thì lại có người khác lo gì. Con chỉ có yêu anh Tuấn thôi. Có xã hội này còn nhiều người còn tốt hơn Tuấn nhiều chứ con không phải lo nhá. Thế bác ơi, bác giờ không thương con nữa à? Bác thì vẫn thương, thế nhưng mà bây giờ cái chuyện tình cảm này của Tuấn ấy thì thôi bây giờ bác cũng để cho Tuấn nó toàn quyền quyết định.
giờ bác không đi sâu vào cái vấn đề của nó nữa. Thôi rồi nay mai nhỡ có thế nào nó lại bảo là tại mẹ làm khổ đời nó, thế là thôi bác không đi sâu vào cái vấn đề đấy nữa. Con chỉ yêu anh Tuấn thôi bác ơi, con không yêu được người khác. Bác không thương con. Thế nhưng mà làm thế nào được bây giờ thì ở Tuấn nó quyết định chứ bác thì không quyết định được thay cho nó. Con cứ vui vẻ lên, không có Tuấn lại có người khác lo gì. Con không yêu được ai khác hết bác ơi. Thế thì làm. Con chỉ yêu anh Tuấn thôi, con không yêu ai khác được bác ơi. Bác không thương con nữa. Bác thì bác vẫn thương, bác thương con nhiều lắm. Thế nhưng mà bây giờ Tuấn nó cứ khăng khăng như thế thì bác không biết làm thế nào được. Con giúp được anh Tuấn mà. Con ở bên anh Tuấn, con giúp được anh Tuấn mọi thứ mà. Bác cũng biết mà. Thế nhưng mà cái chuyện tình cảm này thì đấy bác khuyên đấy, hồi xưa bác nói con cũng biết rồi thầy, bác nói nhiều lắm rồi nhưng mà nó vẫn cứ không nghe. Đấy nó bỏ nhà, bác cương quyết quá là nó bỏ nhà nó đi, nó có về đâu. Bây giờ con chỉ cần bác ở bên con thôi, về phía con rồi. Con không yêu khác ai khác được đâu. Thôi con ạ, cứ bình tĩnh. Có gì thì để bác khuyên Tuấn xem thế nào nhá. Cứ vui vẻ lên sống, không phải suy nghĩ gì nặng về cái vấn đề đấy quá nhá. Yeah. Bác ơi, bác giúp con một lần này nữa thôi bác, để anh Tuấn về phía con. Được, có thế để bác về bác động viên Tuấn xem thế nào nhá. Nếu mà nó vẫn cương quyết mà nó đi với Hoa thì thôi bác không biết làm thế nào được, thì con phải chấp nhận, cứ vui vẻ nhá. Thì bác lần này bác về bác để động viên Tuấn này xem là nó có nghe không nhá. Dạ vâng. Thế dạo này anh Tuấn công việc đi suốt hả bác? Nó vẫn cứ đi suốt, như thỉnh thoảng lại lên chỗ Hoa, xong lại công việc thì cũng đi suốt ấy. Thế lúc nào rảnh ấy lại tranh thủ lên chỗ Hoa. À bác ơi, con lên thăm bác, với lại con lên thăm con cũng không biết mua gì, con gửi bác một ít để bác Thôi mua. những lần trước đã cho bác nhiều rồi, bác giờ bác không Dạ, bác cầm cho con thôi đi bác. Bác bây giờ hôm nọ Tuấn nó cũng đưa cho bác tiêu vẫn còn mà. Bác nhận con, Thôi, nhận cho con mới vui bác. Không, con cứ cất vào đây, không bác lấy bánh cái là được rồi nhá. Không tiền lần nào lên chơi cũng cho bác, thế thì cho nhiều quá rồi, lần này bác không dám nhận nữa nhé. Bác thương vẫn thương, bác vẫn thương chứ không phải là không thương, nhưng mà bác nhận bánh như là được rồi. Vâng. Thế thôi con xin phép con về. Con uống nước đi ạ. Dạ vâng ạ. Thôi con xin phép con về đây ạ. Con đi có việc. Thế con uống nước đi ạ. Dạ vâng ạ. Thôi con cũng vừa uống rồi ạ. Con xin phép con về nhé. Dạ. Con về nhé. Vâng, con chào bác nhé. Dạ. Mẹ cái con Hoa này không biết nó mua chuộc bà Hằng kiểu gì mà cái mà bây giờ bà không ủng hộ mình nữa nhỉ. Mẹ con này, mẹ con cáo già này, con chó chết này dám chơi lại mình à? Mẹ mà anh Tuấn đang bị đau như thế này à? Ta lên thăm anh Tuấn để ta xem con chó cái này dám mua chuộc kiểu gì. Mẹ mình. Anh ơi. Anh ngủ à? Em vừa đi mượn nhà bác nhà bên cái gậy để cho anh chống để ở nhà nhá. Không để ở nhà. Thế em đi đâu? Đây, xong lúc nào anh có muốn đi vệ sinh thì anh lấy gậy anh đi ra ngoài nhé. Em đi làm. Đi làm? Vâng. Thế em đi làm đi. Vâng, thế anh cứ ở nhà nhá. Tí em về em mua cái ăn. Vậy Anh nữa rồi, em nghỉ trong chỗ anh về. Cứ nào đây đã. Cứ nào đây đã. Đấy. Thế em đi làm? Vâng. Thế đi đi. Thế anh cứ ở nhà nhá, xong rồi tí em về nhá. Làm đi vệ sinh ở nhà thôi nhá, không thì anh đừng đi lấy. Anh đỡ rồi. Đi nhanh của nó đau.
đỡ rồi. Ngồi ra đây đi. Anh ở nhà có được không? Được, anh đỡ chân đỡ rồi. Hôm qua chắc để sưng tí thôi. Vâng. Đỡ rồi. Em có đi làm đi. Thế anh ở nhà cẩn thận nhá. Ừ. Em nay em lại có hẹn với người ta cơ. Người ta hôm nay người ta cắt rau dưa người ta bán nè. Thế là anh em phải lên đấy không thì người ta lại trách nói. Như vậy đấy mua mượn đâu hay của ai mà? Vâng, em mượn nhà bác nhà bên đây. Vâng. Ừ, em cứ đi đây, anh không sao đâu. Anh đây một tí xong rồi. Anh nhà cẩn thận nhá. Ừ, rồi. Đi ra cẩn thận nhá. Vâng. Về sớm nhá. Cứ tí em về anh đẩy em nhá. Ừ. Có hẹn người ta đi. Vâng. Có gì điện cho em nhá. Rồi. Lô mẹ à? Vâng. Đây con đỡ rồi. Cái gì? Tuyền được ra tù rồi à? Ồ, sao nhanh thế? À, vừa đến gặp mẹ à? Vâng. Hả? Sao mẹ bảo con trên này để lên đây làm gì? Vâng. Con có chắc con về. Chân đỡ rồi, không sao. Chỉ bong cơn nhẹ tí thôi. Vâng ạ nhé. Sao Tuyền lại ra tù rồi nhỉ? Công an điều tra kiểu gì mà sao lại thả gì? Hai cô lại không liên quan đến vụ đấy. Thực tế.
bán hết dụng cái này. Mai mày có quay thành không? Tao cho quay thành. Mai tao bán 45 cân. Đây Thành đi đây. Thành không, tao phải một cân luôn. Biết là đi quay thì thấy chứ. Quay luôn đi. Quay ở đấy là mình nhìn cái Thành. Thành nhắc mình 1 cân. Thành ra mình nhìn 1 cân. Vậy mai mua quay. Vâng. Thế đầu tiên tôi hiểu nên quay để ta có cái bộ quần áo đẹp cái mặt thế rồi kìa. Mặc ngay cái quần rách thì sao? Mặc ngay quần áo rách. Xóm nhà mình quá thế. Tập trung ăn uống cái nào gì? Cái xóm này chỉ làm đâu có ăn uống. Phát ăn thì lão Thảo say gần chết sợ chết khiếp. Lão Thảo ăn xong rồi ngồi im không đi dậy. Tất cả cùng nói tất cả mọi thứ cùng nói là phải về đâu nó làm cái thứ ra thấy nhiều người nói này người ta không nói. Bây giờ người ta nói nó thấy thành cái này. Nói mầm như khi giao nói rồi nói gì nữa. Dân đây là mình nhiều người nói là mình chưa đủ người nói dân chủ lên đất. Rồi muốn rau đẹp lại xinh gái của Tân Bật thế này mà lên truyền hình. Ê, các cô. Các anh tìm là tận nhà. Cô ơi, chị bỏ khẩu trang ra. Người ta chả biết thế nào được, năm ngoái liền nhà bà là vẫn bắn nhé. Chết bao giờ? Chết từ hồi đầu năm cơ. Ôi thật. Em cứ tưởng là nó cũng bị bệnh nhưng mà em nghĩ nó chưa đâu đấy. Nó bị bệnh thì chị Phạ nó về nó gầy. Chắc không nghĩ đấy chị ạ. Hả? Không nghĩ nó nhanh đấy. À, thế cái thằng chồng thì bị tai biến đô, vợ về ốm về cứ này chứ. Ốm bệnh.
tốt nhất đừng chuyện làm cái thằng sân đình ấy. Lên tầng 3 nó treo cổ ấy, nó còn đặt điện thoại nó quay ngoài từ đầu đến cuối. Ai? Vượng châu Hoa sân đình. Không nào? Phượng nào? Châu bò chuyên buôn châu buôn bò ơi. Lâu chưa? Đấy, cách đây chắc một tuần rồi. Mấy hôm lâu thế cái thằng Phượng mà suốt thì buôn bò á? Nó đi ô tô đấy á? Ở Phan Phủ. Xong nó bổ bò nó bán lên trên cả bán cả chỗ Cái thằng nó vẫn hay đi mua trâu mua lợn nhỉ? mua châu bò rồi châu bò. Mà có con bé gọi là Đào vẫn đi để dân Vũ đấy á. Biết nhưng mà cái thằng Phượng sân đình. Thế mới được một tuần này á? Này không khi đi qua thì chị đi qua chị lần nào nó chả vào chơi. Lên tầng 3 nó Có phải nó đẻ sinh đôi một đôi con gái đấy? biết rồi, nó ở đâu nó vợ con nó thế nào nhưng mà uống rượu nó nói một lần nhà tá rồi. Rồi, mặt nó dài dài phải không? Vâng đúng rồi. Nó hay nói cậu Duyên, thằng nó đẹp trai. Xong nó còn nó bắt về nó thịt nó còn bán cả mãi đợt em đi làm. Cho ít nữa lại 10.000 thì làm gì?
Của nhà đấy cô. Ở nhà dòng đó à? Vâng. Đây đi bán rau đây. Của nhà đây. Đâu mà cái thùng xoa đi. Đang trồng thùng xoa cho đất nó buồn vào lên. chè nghèo kho. Này cái to này nhỉ? Hai đường cá. Để em bỏ ra để em để ít làm mới để cô ấy đó. Có bao nhiêu thì lấy tiền đấy. Còn nó chặt xuống. Ôi lấy 2 cân thôi. 2 cân thì lấy làm gì? Đừng mua cái không hả? Thì cháu phải mang về cho để ấy nữa. Hôm nay để có muối 2 cân. Thôi hết rồi. Đấy mày bán đi. Đấy thì bảo thế. Mày bảo thế tao có mua nữa đâu mà mày cứ phải nói nhào đấy. Tranh đâu mà tranh, tao túm mày không cho thôi. Tao tranh nữa đéo đâu. Cháu không bán đâu. Nói thì Một thế.
Người mua thì từng không bán làm chuyện. Cân như này, cân đi. Điều này rồi đổ mật khẩu wifi. Cả chợ đến nhà em còn xin mật khẩu wifi. Cô điên 2 con 7 thế nó có xui đéo đâu mua hàng đấy là bảo đến nhà kia hỏi mật khẩu wifi. Tải từ mở mạnh em. Cần thay mẹ mật khẩu khác. Số 7. Ơi, 3 cân 2 kìa. Được 3 cân 2. Khổ lắm. Các bác rẻ thế. Thế. Bố cái gì? Giáo viên. Cấp 7 tháng tiền. Đầu tao giáo. Cho 3 cân. Tao giáo cả thêm cân, tích cân bằng đéo nào cân. Ồ đấy, lại cái bố này. Bốt thì bỏ ra, để đủ đéo thì mới sửa, để ăn nó ra. Con thử để cân nốt đi. Thôi cháu không muốn mang về đóng cuốn mà. Đúng.
Tuấn ơi. Anh Tuấn ơi. Ai nhỉ? Em Tuyền. Anh. Em à? Anh bị ấm sao đây? Sao đau này? Em không sao, mua đi á. Hả? Nó hoa đâu mà không chăm anh? Đi làm. Người anh bị đau lắm không? Anh không sao, anh đỡ đâu. Nó hoa đâu mà sao không ở lại chăm sóc anh? Hoa đi làm rồi không? Ôi trời ơi, cái con này, người yêu đau như thế này mà đi làm. Em đã bảo với anh rồi. Sao em? Nó không thương gì anh cả. Ta không thương. Không thương anh ấy, nó mới đi làm, nó bỏ mặc anh ở nhà một mình thế này mà chân đau như thế này. Nó có yêu thương gì anh đâu, nó chỉ tham tiền của anh thôi. Con đấy nó đều hoa. Anh bảo Hoa đi làm mà. Sao lại thế được? Thế mà nó vẫn cứ đi thì chứng tỏ là nó không có tình cảm gì với anh đâu. Anh ơi. Chân anh đỡ rồi. Mà em đến đây có cái chuyện này. Em là không có liên quan gì đến vụ bắt cóc của Hoa cả anh ạ. Anh hiểu lầm em rồi. Thế sao anh tưởng em vẫn đang ở trong trại giam mà. Em công an nó... Anh ơi em bảo này. Em không bỏ tay ra. Em bảo với anh chuyện này. Thực ra cái chuyện Hoa bị bắt ấy không liên quan gì đến em cả. Công an điều tra là em vô tội anh ạ. Anh hiểu lầm em rồi. Không liên quan gì đến em à? Vâng ạ. Đấy, thế bây giờ anh mới hiểu được em đúng không? Thực ra em đã nghĩ Hoa rồi, Hoa không phải là người tốt đâu anh ạ. Sao em cứ đổi nói như thế? Thì Hoa nó tạo như vậy thôi để nó chia rẽ em và anh thôi. Bây giờ đấy anh bị đau như thế này mà nó không ở nhà chăm sóc anh. Cái vấn đề này không, cái vấn đề này là vấn đề khác. Không phải, nếu là em sẽ không bỏ hết mọi công việc để em chăm anh. Anh là tất cả, đau như thế này. Anh không sao, anh không sao. Thế nhưng mà em là thả lâu chưa? Em được thả luôn mà anh. Em vô tội mà, em có liên quan gì đâu. Công an bảo em không có tội tình gì đấy. Vâng ạ. Anh nghĩ chắc không phải. Anh ơi, có người hãm hại em thôi anh ạ. Chứ anh nhìn em như thế này, em có làm điều gì ác đâu anh. Thế công an bắt được kẻ hãm hại đấy chứ? Rồi anh ạ. Bắt được rồi à? Vâng ạ. Em không liên quan gì. Thế sao không thấy gọi điện gì cho anh nhỉ? Cái vấn đề này em không biết đâu. Thế bữa em lên nhà anh à? Vâng ạ, em vừa ấy thăm bác xong. Hôm này chân mà đi đứng thế nào ra nông nỗi này? Hôm qua anh đi, anh sơ ý tí anh nó bị ngã thôi, không sao. Có bị sao đâu, em xem nào. Thôi, không sao em. Không bị sao. Anh ổn mà. Anh không phải đối xử với em thế đâu anh Tuấn ạ. Đối xử như nào? Anh để em xem. Anh bảo với em bao nhiêu lần rồi, anh với em giờ chỉ là bạn thôi. Nên là tại sao anh lại đối xử với em như thế? Anh nhìn thấy xem. Đấy, hoàn cảnh của Hoa có cái gì đâu. Nhà cửa thì anh em tưởng thế nào cơ. Hóa ra là đấy. Như này. Nó giúp gì được cho anh hả anh Tuấn? như thế anh em sao? Nhà không có mà ở, không có cái gì để giúp đỡ được anh. Đấy, anh bị như thế này mà nó còn bỏ để đi làm. Nó coi anh ra gì đâu anh Tuấn. Anh không tỉnh à? Bọn anh đến với nhau không phải vì tiền. Bọn anh đến với nhau là vì tình cảm thật. Không có tình cảm thật đâu anh ơi. Sao nó lợi không dụng có? anh thôi. Hoa chưa bao giờ lợi dụng anh cả. Anh không hiểu được cái bản chất của cô ấy như thế nào đâu. Em là người phụ nữ em hiểu được. Anh ạ, anh về với em đi anh ạ. Em sẽ chăm sóc anh. Vậy em về đi, Hoa sắp về đấy. Anh không thích Hoa nhìn thấy cảnh này đâu. Sao anh lại như thế với em nhỉ? Như thế nào? Anh với Hoa đến với nhau là thật lòng. Anh và Hoa yêu nhau thật lòng. Nó lợi dụng anh thôi. Hoa chưa bao giờ lợi dụng anh gì cả. Anh đang ốm đau như thế này anh vẫn không chưa tỉnh được à? Em Đây là- bỏ hết công việc em có thể chăm sóc anh. Em ở lại hết. Em bỏ hết công việc, em bỏ hết công việc để em chăm anh. Chân anh khỏi rồi, anh bảo Hoa đi làm mà. Thế mà nó vẫn bỏ đi được. Thực ra đấy anh ơi, anh bị bỏ bùa. Bùa gì, không có bùa gì. Anh yêu Hoa thật lòng. Về với em như ngày xưa, em chăm anh đi. Thôi, anh với em không còn tình cảm gì nữa rồi. Đấy, chân đau như thế này mà nó còn bỏ anh đi làm được. Em xem thế nào đau thế này. Không sao, không sao. Em không cần quan tâm anh. Anh tự lo được. Em muốn quan tâm anh mà. Không cần. Em về đi, xong Hoa sắp về đấy. Không, kệ nó. Anh với Hoa sắp cưới nhau rồi. Cái gì? Cái gì? Anh với Hoa sắp cưới nhau rồi. Sao lại cưới nhau? Sao không cưới nhau được? Em không bao giờ để chuyện đấy xảy ra. Em sẽ phá bằng được. Sao em lại phá? Em chỉ có yêu anh thôi. Em sẽ phá bằng được. Em không chấp nhận. Không được. Sao em lại làm như thế? Không. Chuyện tình cảm của anh sao em lại... Không. Em không chấp nhận. Anh không thể đến với cô ấy được. Sao Em đến sẽ với cô phá. ấy được? Không, em không đồng ý. Em
Anh với Hoa yêu nhau thật lòng nên là chả có anh ngăn cấm được cả. Không, Anh sẽ làm mọi cách để bảo vệ tình yêu này của anh với Hoa. để rồi xem. Em sẽ phá bằng được. Em đừng làm cái gì quá đáng quá. Em sẽ phá bằng được. Nó dám cướp anh khỏi em, không bao giờ em chấp nhận. Em vô lý đấy. Em nóng giận thôi nên em lỡ lời Em thôi. ở đây đây. Anh về với Em về đi. Chỉ có em là yêu anh thật thôi. Không, anh không có tình cảm với em đâu. Chỉ có em là yêu anh thật lòng thôi. Anh ấy bảo em về đi. Sao chị còn đến đây làm gì? Em Cái làm gì? về à? Chị mặt dày đến đây làm gì? Liên quan gì đến mày? Tao đi tìm anh Tuấn mà. Chị thích cô tù nữa gì? Này, tao nói cho mày biết nhá, cái việc kia tao không liên quan gì đến mày đâu nhá, con kia nhá. Em ơi. Chứ mặt dày đến đây làm gì nữa? Tao không liên quan gì đến mày nhá, mày đừng có nói như thế nhá. Em Mày là Chị chị nói bao nhiêu chuyện mà chị vẫn chưa chừa chứ? Em đi về đi. anh biết rồi còn gì nữa. Công an nó điều tra em không có tội gì nhá. Em đi về đi. Đó, xin lỗi nhá. Mẹ mày nhá. Em đi về Nói đi. phải biết nhá. Tao không liên quan gì đến mày nhá. Đừng có mà làm gì chờ tôi. Tao không về đây. Mẹ mày. Đi về. Mày mày. Đi về. Mày được lắm mày. Mày nhớ nhá. Mày. Mày nhớ tao ấy. Đừng có gì đến nhà tôi nữa. Mày. Thôi rồi mình đi với nhau. Sao anh để cho chị đến đây làm gì? Anh mới tự nhiên bà ấy đến. Muốn. Tự nhiên thấy lên đây, anh đang nằm trong giường người ta Em có Hoa đi nhá. anh Mày đuổi nhớ về. tao đi nhá con kia. Chị có lên đây tôi báo công an đấy. Tao thách mày đấy. Em đi về đi. Chú thích cô tù nữa gì? Thảo À. quán nhá con kia nhá. Đừng phá đám tình yêu của anh với Hoa. Chị có lên đây cái là hồn tôi. Trước đấy. Mày có thách mày đấy, tao sẽ phá bằng được. Tao nói cho mày. Em đi về đây. Tao thách. Người láo tuyết. Thích làm gì làm. Về được. Chắc là về rồi. Thế chị ấy lên lâu chưa anh? Mới lên được một lúc rồi. Hay là anh gọi chị ấy lên à? Không, anh gọi gì anh biết đâu mà gọi. Sao lại biết nhà em ở trên này mà biết chị tìm đến tận đây? Anh không biết đâu, vừa thấy hỏi người ta thấy bảo là hỏi thăm ấy. Tuyền đâu chả biết. Đâu? Thấy bà lên đây thấy anh như cảnh như vậy nãy em có buồn không? Không, em không buồn đâu anh. Anh đuổi bà đấy về suốt mà. Xong giờ sao lại ra cùng người. Giờ phải cẩn thận nhé. Anh nghĩ Tuyền không bỏ qua ra được chuyện này đâu. Bố em không sợ đâu anh ạ. Tuyền gây âm mưu lắm. Nên phải hết sức cẩn thận nhé. Cứ để xem chị ấy làm nào làm. Phải cố gắng bảo vệ tình yêu của mình ấy kìa. Vừa này có buồn, nhìn thấy anh thấy không buồn. Anh cứ không làm gì có lỗi với em là được. Vừa anh thấy lâu lắm, anh thấy em ghê như thế. Vâng, em nhìn chị đấy em bực mình lắm. Tức rồi. Hả? Em nhìn chị đấy em điên lắm. Hôm nay anh thấy nghe ác. Cứ kệ chị đấy đi anh ạ. Mình hiền từng lúc thôi anh ạ. Đúng. Có những lúc mình hiền đấy nhưng mà chị đấy có nói đâu, có biết điều đâu. Đúng. Nên là bây giờ em phải dán một tí. Kiên quyết đi. Vâng. À, anh ơi, thôi kệ chuyện này đi. Em mua cho anh ăn sáng. Chân Anh thế nào rồi? chân anh đỡ rồi. Cũng ổn rồi. Vâng. Vừa ấy mẹ điện bảo xong ấy xong về chắc là ăn xong anh về. Mẹ điện anh à? Thế sao anh cứ ở bác ở trên này được khoảng mấy hôm xong rồi về sau được, em đưa về. Thôi anh đi được rồi. Xe anh đi xe được rồi. Em ăn chưa? Em ăn rồi. Em bắt cho. Nhưng mà đi ấy bán hết không? Em có bán hết anh. Ăn được. Đây thì em rút cho anh miếng. Ngon anh. Em ăn đi. Em sáng em bảo đi chợ về qua rồi thôi mua cho anh bát phở ăn cho dễ ăn. Em đỡ phải nấu cơm. Rồi. Thôi để anh ăn được. Anh xúc ăn cái này không tự xúc.
vừa đấy Tuyền thì bảo mẹ điện bảo là Tuyền vừa lên nhà anh gặp mẹ. Thế mà vẫn còn dám bắt bác mặc lên đấy. Chắc mẹ bảo là anh làm như này Tuyền mới lên. Trước với anh nói chuyện với mẹ xem nào chứ anh nóng ruột lắm. Rồi mẹ lại nghe theo Tuyền rồi lại chết. Vâng, không vì chân đỡ thì anh về qua hạn được, rồi xem bác thế nào. Trước này bị ổn đâu. Thái Nguyên không về à? Thái Nguyên không anh ạ. Rồi công an điều tra thế mà chị đấy vẫn chưa chừa nhỉ? Anh nghĩ Tuyền có nhiều mối quan hệ nên khả năng là cô ấy dùng mối quan hệ của mình để sát vào phù. Em Tuyền ghê. Có chứ. Chị đấy ghê mà nói lắm. Nghe sắc sảo lắm. Sao hồi xưa anh cũng không nghĩ đẹp đấy hả? Không. Chính vì thế nên anh mới bỏ anh. Giờ không hiểu sao chứ muốn quay lại với anh. Vừa nãy ở đây anh bảo là anh với em sắp cưới rồi. Nhưng Tuyền bảo là nhất định là không để cái đám cưới xảy ra. Đang lo. Tuyền là người dám nghĩ dám làm. Phải cố gắng lên nữa. Vâng, anh yên tâm em không ấy đâu. Em không yếu mềm như hồi xưa đâu. Phải cẩn thận. Anh sợ nhất là làm gì với em chứ. Có anh bên cạnh rồi em không sợ đâu. Hay là vì anh bảo mẹ cưới sớm để cho chuyện nó xong. Người ta tính như thế rồi sợ mình cưới rồi xong rồi họ cũng phá. Đấy thì có pháp luật lo gì. Tiền nhưng mà phải ý thức. Không phải lo anh ạ. Có gì mình chỉ làm gì sai trái mình báo công an thôi. Bác giải quyết cho mà. Cùng lắm là lại đi ngồi tù lần nữa. Anh ở nhà từ sáng giờ có thấy anh Công lên? Công à? Trông cũ em vậy? Vâng. Không. Mọi hôm nhiều em ở nhà thì hôm nào cũng thấy lên. Mấy nay chắc lại không thấy lên. Không thấy lên. Giờ mà lên đây chân đau này mà ông lại đánh anh cái này chứ. Em chỉ sợ. Hả? Sợ gì? Sợ anh ấy lên lại quấy rối. Không sợ. Lại quấy rối anh cái thứ lại xích mích với anh làm sao? Không thấy lên, anh ở nhà suốt nhưng không thấy lên. Thế mới đi ấy rau thế bán được nhiều tiền không? Em bán được ít thôi, rau nó cũng rẻ nhỉ. Cũng không được nhiều. Nhiều chuyện xảy ra quá. Em những cái chuyện này là những chuyện khác mình hết người. Anh thì có khi nào anh Công với chị Tuyền hợp tác với nhau không? Anh không biết được. Sợ họ lại thông đồng với nhau lên để gây chuyện với mình ý. Anh cũng đang lo sợ điều đấy. Tuyền mưu mô xảo quyệt lắm. Như ông kỹ sư trước nên thế mà Tuyền còn biết nữa mà. Đi chợ em cũng lo lắm, đi chợ cứ lo sợ anh Công mà lên quấy phá đám bị quấy rối mình thì em phải vội về. Công mà lên này chân đau này anh không làm gì rồi. Anh chắc không dám đánh anh đâu. Không biết được, sợ cái tính của anh ấy như hồi xưa ấy. Giờ Công với Tuyền hợp tác với nhau thì chết. Mình đến với nhau thì khó. Thôi nhưng mà kệ làm nào. Không sợ nhé. Có anh đây không sợ. Em không sợ đâu. Cũng bình thường anh ạ. Cứ mạnh mẽ lên như vậy đấy. Thế không sợ Tuyền đánh à? Có dám đánh lại Tuyền? Sao không dám anh? Thế cơ. Mình có làm cái gì sai trái đâu mà sợ. Anh ăn hết đi nhá, ăn nhiều vào. Ngon.
Em ăn nhiều đi. cho khỏe. Em ăn rồi, em ăn trên quán không? Anh bảo Dạ. hay là bây giờ anh dọn về thì ở với anh. Bây giờ anh sợ Tuyền là biết trên này rồi lại cứ lên làm phiền em thì chết. Thôi anh ạ, em ở trên này thì con Thái đi用dùng, để dịp khác thì em về đấy. Bây giờ Tuyền biết trên này rồi lại suốt ngày lên đây thì Không sợ đâu anh ạ. anh lo lắm. Có gì em gọi điện anh mà. Có gì điện anh nhé. Mà nên anh không phải lo đâu. Nếu nay phải gặp lại Tuyền xong rồi anh phải bảo Tuyền được. Thế không thể để này, mình chấm dứt ngay cái tình trạng này ra, thế không để thế này được. Không, anh không cần phải gặp cô đấy đâu. Có gì em sẽ gặp trực tiếp nói, chả sợ gì cả. Thế em dám gặp không? Có thì sao không gặp anh? Nhưng anh phải đi cùng không? Anh đi cũng được. Còn nếu mà đi Anh phải đi. đi phải bảo anh nhé. Mà không phải sợ gì đâu anh ạ. Ừ. Anh ăn đi. Thôi. Anh ăn đi. Đây anh em. Ăn đi xong rồi để em dọn. Còn em mua ngon ấy. Vâng. Anh ăn đi. Anh ăn Dọn không? nhá. Ừ. Chân ở đau chưa anh? Anh đỡ rồi. Đỡ hơn rồi chứ? Ừ. Em xem nào. Nói chung nó chỉ vong gân nhẹ. Hôm qua em bôi thuốc thì nó cũng đỡ hơn rồi. Vâng, cái này này nó nhanh hơn mà. Ừ. Đi được rồi. Bọn anh quét sân cho mà. Đấy, chân đau thế vẫn quét sân được. Thấy nhiều lá quá anh quét sân cho. Vâng. Thì khả năng bây giờ chắc ở nhà nghỉ ngơi xong anh đi về. Anh đi về chứ? Về xem tình hình dưới nhà như thế nào chứ anh lo lắm. Vâng. Sợ Tuyền về đấy lại cứ nói ngon nói ngọt mẹ anh lại nghe theo đấy, về lại. Vâng, thế anh đi về đi. Đi về xem thế nào xong có gì điện em nhé. Với anh hỏi xem công an không biết là Tuyền vụ án như nào mà đã xong rồi. Nhưng mà Tuyền lên đây mà quấy rối bảo anh nhé. Vâng. Bảo anh ai để anh lên để anh ấy làm việc. Anh không thể để cô ấy bắt nạt em mãi được. Vâng. Thế nhá. Vâng. Thôi anh về đi không phải cho sớm. Ừ, anh về nhé. Có gì điện em nhé. Anh về nhé. Vâng. Đi. Anh cầm cái nạng đi về xong rồi. Thôi không cần nạn đâu, anh đi được rồi. Anh đi nhá, anh về Vâng. đây. Anh về nhé. Ừ, Anh có đi được không đấy? được anh đi được, đỡ rồi. Hơi đau một tí thôi mà. Vâng. Anh cứ vào nghỉ ngơi đi Anh nhá. cẩn thận nhé. Rồi. Cứ vào nghỉ ngơi đi, không phải lo anh đâu. Vâng. Giờ mình kia đi được không?
xét được rồi. Alo, anh Thành công an đấy à? Vâng, tôi Tuấn đấy. Anh Thành tôi hỏi cái. Thế sao vụ án của Hoa xong chưa mà Tuyền đã được trả tự do rồi nhỉ? Thế có như vụ án đấy là chấm dứt xong rồi ạ? Chuyện đã xong rồi. Vâng, chứ chắc là tội của Tuyền chắc cũng nghĩ ai gì mà mới thả đấy chứ không phải làm. Vâng. Rồi vào cái trái nhé. Mẹ ơi! Mẹ! Ơi! Đi đâu rồi? Mẹ! Con về rồi. Con vừa về. Chân tay nào đó? Chân bong gân ngã nhẹ tí. Rồi. Ngã nào mà lại sưng to thế này mà thế đi khám bác sĩ chưa? Đi rồi không làm sao. Con vừa đi từ trên đấy về đây còn được nữa. Đi đứng thế nào mà lại ngã thế kia, khổ. Trượt chân cái không sao. Đi chụp chiếu hết chưa? Chú biết rồi, là không sao, đi dạng đỡ nó. Thế là chỉ bị sát ngoài da thôi, trong xương là không được gì gì. Không. Đi đứng thế nào mà lại này. Không sao, đỡ rồi. Hay mà nó lại gãy chân ra thì có phải khổ không? Đi đứng thì nó phải cẩn thận. Bị chảy xước tí thôi. Đấy, con nó còn may. Tôi bánh này của ai đây? Cái Tuyền nó lên chơi, nó lại mua quà cho mẹ. Không được ngay mà. Lấy làm gì? Mà không lấy, nó cứ để ở đấy, nó lại còn cho mẹ tiền, mẹ còn không lấy. Nó cho mẹ tiền nữa? Ừ. Nó lại cứ đưa cho mẹ mấy triệu, bác cầm tiêu, nhưng mà mẹ bảo là Tuấn là cho bác rồi bác không lấy. Thế là nó cứ nói mãi lại lấy túi bánh của nó, còn tiền nó cứ dúi mãi mẹ có lấy đâu. Lần sau em bảo Tuyền lên đây mẹ không cho, không lấy cái gì nữa, mà đuổi về luôn đi. Mà nghĩ tội lắm. Tội gì? Lại còn tội. Bây giờ nó... Thế mà vụ rồi mà đi tù nó chưa chừa, nó chưa sợ. Có lên đấy? Có, lên đây làm chuyện trên đấy lên đấy. Thế á? Vâng. Nó lên đây nó chơi, thế là nó lại hỏi thăm, bảo là quan đâu không có nhà, bảo là Tuấn nó lên chỗ Hoa, nó hôm qua thấy bảo ngã gãy sát chân. Thế nó bảo thế con lên đây con thăm anh Tuấn. Biết ngay mà. Thế mà tìm được ra. Nhưng mà nó cứ lên đây nó khóc lóc, nó bảo là nó chỉ yêu mình anh Tuấn thôi. Bác làm nào bác nói chuyện với anh Tuấn để anh Tuấn quay về với cháu, thế này cháu không có anh Tuấn cháu không sống được. Thế mới khổ. Thế bảo thế để bác về bác bảo Tuấn xem nó thế nào, như bác đi xem thì hai cái tuổi của con là không hợp nhau. Thế nhưng mà nó cứ khóc lóc, nó van xin. Tôi đang làm trò bày trò trước mặt mẹ, giả vờ đấy, mẹ tưởng này. Mẹ không hiểu tính Tuyền đâu. Tuyền là người không hề đơn giản đâu. Mẹ cứ nghe theo Tuyền rồi có ngày lại phạm tội đấy. Tốt nhất là sau Tuyền lên đây cho cái gì hoặc ấy thì mẹ đừng bao giờ nhận.
Thế nó lại bảo là hôm nọ là nó chuyện của Hoa là nó chỉ sai đồ đệ của nó là để dụ Hoa thôi, nhưng mà cái thằng đồ đệ đó nó lại không nghe ra, nó lại làm to như thế chứ nó có làm thế đâu. Con gọi điện cho công an rồi, công an đã bảo là Tuyền thả tự do, vụ án coi như kết thúc. Chắc là nó lại có tiền, nó lại ấy như nào để bắt thằng đồ đệ vào thế người khác vào đấy rồi nó lại được ra rồi. Mà bây giờ biết chỗ Hoa trên đấy, có mà suốt ngày lên đấy làm phiền, hôm nay lên đấy còn chửi nhau với Hoa trên đấy. Nhưng mà sao nó nói, nó bảo là nó không dính vì cái vụ đấy. Thế nó nói nào thì mẹ cứ tin đấy, có công an người ta điều tra hết rồi. Một tóm lại là sẽ cho tiền nó lấy không? Không, mẹ có lấy đâu. Nó cho nó cái túi ở đây, mẹ bảo là mẹ không, bác không lấy. Con cầu hôn Hoa rồi Hoa đồng ý rồi đấy. Thế thì sáng nó cứ mẹ bảo thế, nhưng nó cứ khóc lóc, nó van xin, nó bảo là bác về bác bảo anh Tuấn hộ con chỉ một lần này nữa thôi. Khóc kệ khóc, mẹ không phải quan tâm đến những vấn đề đấy nữa. Đừng sau con mà nhìn thấy lên đây là con đuổi về, con không cho vào đây nữa. Thế mẹ bảo là thế để bác về bác bảo Tuấn xem thế nó mà đồng ý thì được, không thì thôi, chứ bác không làm nào được. Con chả ra con đồng ý à? Bây giờ mẹ cũng không hồ đồ như trước nữa đấy. Sáng nó lên nó cứ khóc lóc, nó bảo thế, nhưng mà mẹ cứ bảo là để bác về bác bảo Tuấn, động viên Tuấn xem nó có nghe không, nhưng mẹ cứ nói cho nó xong lần qua lần đấy, còn thì kệ nó. Chỉ chả thế còn gì nữa, Tuyền là nhiều mưu mô lắm. Hôm nay lên từ đấy con đuổi thẳng về, con có cho ở đấy đâu. Tốt nhất là không dây dưa gì đến Tuyền. Thế hôm nay lên lại cãi nhau với Hoa thế này. Vâng, cãi nhau đấy, con phải đuổi mãi mới về ấy. Lên thì cứ quan tâm, quan tiếp hỏi chân hỏi chiếc, nhưng con không thích. Mà mẹ biết con này, con lại không thích thì không bao giờ con ấy. Con phải cái thích là được đâu mà. Con là con chỉ chọn nó yêu Hoa thôi. Bây giờ mà con lại chuẩn bị cưới xin rồi, bây giờ tự nhiên Tuyền lại xuất hiện như thế. Tuyền mà nếu mà cưới là Tuyền sẽ phá. Lên còn này lại mưu mô thế. Thế là con lên con bảo Hoa bảo là xem là thế nào để cho cưới đi, không có gì. Giờ nó mà biết chỗ ở đấy rồi, nó cứ lên suốt ngày lên nó phá rồi, các con nó không đến được với nhau đâu. Thì hôm nay con đặt vấn đề đấy với Hoa rồi, nhưng mà Hoa bảo chỉ suy nghĩ đã xem để dần dần xem nào, chưa vội vội. Dần dần thì bây giờ như thế này là mình phải cưới gốc luôn. Rồi giờ nó là tìm đủ mọi đoạn nó lên nó phá. Thì bây giờ con còn đang tính là như thế đây. Phá nào con, nhưng mà đợt này con làm căng, con Hoa quyết tâm làm căng. Nếu mà đến đấy là con đuổi về, con báo công an cho đi tù lần nữa. Vậy thì cứ nó quen nhiều xã hội đen lắm, nó chạy đủ kiểu, nó không phải đi tù đâu. Quen thì quen như quen mà. Sáng nó ngồi đây nó bảo là nó quen nhiều xã hội đen lắm. Con có tiền con không phải ngồi tù. Thế cái bánh của Tuyền bây giờ làm nào mẹ ăn không? Không, mẹ Tốt nhất mẹ ăn làm gì? Thích ăn mà con mua cho mẹ mấy túi ra mà ăn làm gì? Bánh của nó. Mẹ bảo mẹ không lấy, nó cứ để ở đây, nó về thì làm nào? Thế thì con vứt đi. Bánh với chè mang đây mà hối lộ. Này, bánh này.